Hello, hôm nay mình lại quay trở lại với chia sẻ về cái chủ đề là tiến hành quy trình làm visa để mà du học Canada như thế nào. Và đầu tiên là mình xin chúc mừng các bạn những ai mà đã đến được cái bước này rồi, vì đây là cái bước gọi là gần như là cuối cùng để mà xem các bạn còn cầm được cái tấm vé visa sang Canada du học hay không. Nên những ai mà chưa đăng ký kênh của mình thì nhớ nhấn nút đăng ký để theo dõi các thông tin tiếp sau nha. Để bắt đầu chia sẻ cái quy trình thủ tục làm visa như thế nào thì chắc mình phải lấy cuốn sổ của mình ra để mà xem lại từng công đoạn và để mà chia sẻ cho các bạn một cách chú đáo hơn. Và đây là cuốn sổ của mình, nó được coi như là cuốn sổ nhật ký du học Canada vậy. Vì mình có cái tật thì thật ra không nói nhiều, nhưng mà lại muốn chia sẻ những gì mà mình đã từng trải nghiệm qua, những gì mà mình đã rút ra kinh nghiệm và đã được nghiên cứu trước đó. Vì biết đâu được là những người mà đi sau mình, những người sau này cần những chia sẻ của mình thì sao. Vì thế là mình có cuốn sổ thân thánh như thế. Trong cái mục chia sẻ này thì mình sẽ chia sẻ từng giai đoạn và có 3 giai đoạn mình muốn nhấn mạnh. Thứ nhất là trước khi nộp visa cần chuẩn bị hồ sơ gì, thứ hai là trong khi nộp visa, và thứ ba là sau khi nộp visa. Thứ nhất, trước khi nộp visa thì các bạn phải chuẩn bị cho mình một bộ hồ sơ đầy đủ, gồm hồ sơ học tập và hồ sơ cá nhân. Hồ sơ học tập thì đối với những ai mà đã tốt nghiệp học phổ thông rồi thì cái nộp học bạ của cái thời kỳ trung học phổ thông đó, hoặc là những ai mà đã tốt nghiệp đại học rồi thì là nộp bằng tốt nghiệp và bảng điểm. Thì trong trường hợp của mình là đã tốt nghiệp đại học rồi, cho nên mình cũng phải nộp bảng điểm và bằng tốt nghiệp. Rồi còn là thứ nữa, khi mà mình đã đi làm thì mình phải xin cái bản số kê của ngân hàng và hợp đồng lao động để mà chứng minh được là trong thời gian vừa rồi mình có đi làm, mình đóng thực sự hưởng lương và không bị ghép năm nào. Rồi liên quan tới cái hồ sơ cá nhân thì đầu tiên là phải có giấy chấp thuận của trường này. Giấy này là có một cái số mà gọi là reference number để mà có thể cung cấp cho bên lãnh sự quán họ record cái thông tin của mình. Thứ hai là làm sao nhỉ, cái phiếu lý lịch tư pháp vì cái phiếu này là mất 2 tuần để mà làm nó, và cho nên khi mà các bạn đã nhận được thư chấp thuận của trường rồi thì nhớ là làm cái phiếu này ngay và luôn, với lệ phí là 200.000 Việt Nam đồng. Thứ ba là chứng chỉ IELTS, và cái chứng chỉ này thì các bạn phải cố gắng chuẩn bị cho mình sớm nhất có thể, càng sớm càng tốt. Vì nếu mà các bạn có thời gian thì các bạn thi không được như ý muốn ngay lần đầu tiên thì các bạn sẽ thi ngay lần thứ hai để mà đáp ứng được cái nguyện vọng của mình. Và đặc biệt nữa thì ngôn ngữ tiếng Anh luôn là một cái công cụ quan trọng để mà giúp các bạn sang một đất nước mới là có thể hòa nhập cộng đồng một cách nhanh chóng. Thứ tư là giấy khám sức khỏe. Thường thì giấy khám này thì mình phải theo cái trung tâm được chỉ định của lãnh sự quán, và lúc đó là mình phải vào Sài Gòn để mà khám sức khỏe. Lệ phí là khoảng tầm 120 đô đến 126 đô. Thứ năm là viết study plan, đây là kế hoạch học tập, và trong kế hoạch học tập này thì các bạn phải chỉ rõ ra là vì sao các bạn chọn ngành học đó, vì sao các bạn chọn trường đó, vì sao bạn chọn học ở Canada mà không phải là ở Việt Nam. Vì đối với trường hợp của mình thì mình đã đi học, mình đã tốt nghiệp đại học rồi, mình đã đi làm rồi, thì mình phải nêu ra thêm một ý nữa là vì sao mình lại bỏ một công việc gọi là tốt như vậy để mà sang du học Canada, và sau khi du học về thì mình sẽ có ý định làm gì. Cho nên là đấy, mình nghĩ là một cái bước mà các bạn cũng phải cần đầu tư thời gian để mà làm và viết một cách suôn sẻ để mà gọi là thuyết phục được lãnh sự quán. Có một điều quan trọng nữa mình quên nhắc tới là điền cái form theo mẫu 1294 của chính phủ Canada. Thì cái form này thực ra cũng đơn giản, cho nên là các bạn chỉ cần download về và điền vào thôi. Ok, sau khi đã chuẩn bị xong bộ hồ sơ cá nhân, hồ sơ học tập rồi kể cả những gì mà liên quan tới công việc trước đó của bạn, thì bây giờ là bạn đã chuẩn bị một cái tập hồ sơ sẵn sàng để mà đem tới lãnh sự quán Canada này.
Và khi tới nộp thì các bạn nhớ đi sớm thì để tránh trường hợp chờ đợi xếp hàng lâu. Và vào trong đó thì các bạn nhớ đem theo 183 đô Mỹ, nhớ là đem theo đô la chứ đem theo tiền Việt Nam vì họ sẽ không nhận đâu. Rồi vào đó thì tùy theo từng trường hợp hên xui các bạn có thể bị phỏng vấn hay không. Nhưng mình thì cũng có bị phỏng vấn đó, vì mình là đã tốt nghiệp đại học đi làm rồi, thì họ thấy trong cái quá trình đi học đi làm của mình mọi thứ đều ổn cả, thì vì sao mình lại chọn con đường đi du học. Vì thế là họ cũng có hỏi một vài câu liên quan tới nó, nhưng mà không sao vì cái hồ sơ của mình cũng minh bạch và không có gì gian lận, cho nên là cứ vậy mình trả lời một cách tự nhiên thôi. Rồi khi đó thì các bạn sẽ xong phỏng vấn và đi làm lắng gió vân tay. Kết thúc quá trình thì các bạn sẽ nhận được một cái track number từ cán bộ lãnh sự quán để mà các bạn theo dõi cái quy trình, cái thời gian mà bên lãnh sự quán trả kết quả về bạn. Mình chia sẻ trước và trong khi nộp visa. Bây giờ là sau khi nộp visa thì các bạn sẽ có những động thái như thế nào này. Tức là trong cái giai đoạn này là mình cũng giống như các bạn vậy, rất chỉ là hồi hộp và thấp thỏm, gọi là thấp thỏm chờ đợi xem thực kết quả sẽ như thế nào, cho nên là thường là ăn ngủ không yên. Nhưng mà cứ theo như cái thời gian mà bên cán bộ lãnh sự quán đã đưa ra là khoảng 4 tuần, cho nên là cứ theo như vậy mà theo dõi thôi. Và nếu mà trong trường hợp các bạn thấy là quả visa có thể là muộn hơn so với cái ngày nhập học của mình, thì mình xin chia sẻ như sau, vì mình đã từng gặp trường hợp đó. Thứ nhất là bạn phải email ngay trực tiếp cho trường để mà xem thử trường tư vấn như thế nào, và trường sẽ tư vấn với mình như là tác động vào cái lãnh sự quán Canada để mà gọi là rút ngắn cái thời gian xét visa cho mình. Thứ hai là trường có thể tạo điều kiện để mà cho phép mình được nhập học muộn hơn 7 đến 10 ngày. Cho nên là không có gì phải lo lắng cả, mọi người cứ từ từ rồi mọi việc cũng sẽ ổn thôi. Tuy nhiên cái hồ sơ visa thì mình nhắc lại cố gắng đừng có gian lận, vì nếu mà đến lãnh sự quán họ nhận ra được các bạn gian lận một lần rồi, bạn bị đánh rớt visa thì những lần sau cái rủi ro mà bạn bị đánh rớt sẽ cao hơn. Cho nên là cố gắng làm những gì hết mức, gọi là làm hết mình những gì có thể chứ đừng có gian lận nghe. Và điều kiện mà du học Canada thì theo mỗi thời điểm là rất khác nhau, cho nên là các bạn cũng tùy thuộc vào từng thời điểm nữa và từng lưu lượng hồ sơ nữa. Miễn là mình có thể nhận được cái kết quả như cái thời gian mà bên lãnh sự quán đưa ra. Đó là những cái giai đoạn mà mình muốn chia sẻ với các bạn về cái quy trình làm visa như thế nào. Và mình có một nhắc nhở sau cùng nữa là các bạn nhớ nộp visa đừng có nộp trong cái thời điểm Noel, vì trong thời điểm này thì lãnh sự quán họ luôn là gọi là trong cái tư thế mà muốn nghỉ cho rồi để mà về đoàn tụ với gia đình cùng nghỉ lễ Noel, nên là việc xét hồ sơ rất chi là chỉnh mạc và có thể đánh rớt hồ sơ visa của bạn bất kỳ khi nào, cho nên là tránh cái trường hợp, tránh cái giai đoạn mà kỳ nghỉ Noel ra nghe. Hẹn gặp lại các bạn và nhớ là nhấn nút đăng ký, theo dõi các thông tin của mình cho những cái video tiếp theo.